Xin chào các bạn, hôm nay mình xin giới thiệu các bạn hệ vi sinh vật và phân hữu cơ để giúp cho cây bông giấy hấp thu dinh dưỡng để chuẩn bị làm qua Tết các bạn. Mình chơi ở nhà thì mình làm hoa giấy nó đạt khoảng 60% thôi để bảo vệ cây trồng luôn khỏe mạnh bền chơi các bạn, chứ đừng theo nhà vườn, tại vì nhà vườn làm hoa đó bỏ rất nhiều phân để bán qua Tết mà các bạn, đúng không? Cho nên là mình mua về sẽ bị suy cây, ảnh hưởng đến cây sau này. Bởi vì mình xin giới thiệu các bạn là dùng phân hữu cơ ở nhà để giúp cho cây được khỏe mạnh hơn. Sau đây xin chào các bạn, này mình đi lại cái ao hồ nè, mình lấy vi sinh nha, một cái áo rồi. Này bỏ mấy cái gông này vô luôn rồi, vi sinh nó nằm trong đó đó. À. Sau đây mình xin hướng dẫn các bạn 5 cách bón phân để tạo vi sinh cho cây và tạo thức ăn cho vi sinh bổ sung cho cây bông giấy nha các bạn. Bạn hãy xem nè. Đây là cách nha đam vô thùng như sau. Nếu thấy hay cho mình xin một suất và một like các bạn. Cái này mình cũng đi học bên nước ngoài về, mình áp dụng thử các bạn, áp dụng hướng dẫn cho các bạn lại chia sẻ các bạn lại nha. Nếu bạn hay thì cứ thử đi, thêm một bài học và một kinh nghiệm thôi. Cho mình một suất và một like các bạn, để sau này mình sẽ hướng dẫn nhiều chip hay hơn các bạn. Gạo là có rất là nhiều vitamin B1 nha các bạn, nên có bỏ gạo vô để cung cấp cho dinh dưỡng cho cây luôn, và tạo thức ăn cho vi sinh luôn các bạn. Quả trứng cút rất là nhiều đạm và canxi nha, cũng là thức ăn chuẩn bị cho vi sinh nha. Tại nãy mình có đi múc hệ vi sinh trong nước và trong đất, thì mình sẽ khuấy đều lên nha. Đây là cá nha, đây mình bổ sung đạm cho cây và cũng là thức ăn cho vi sinh để sau này đỡ ủ.
5 giá trị của vi sinh vật giúp đất màu mỡ, cây phát triển đạt năng suất. Vi sinh vật đất đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc làm cho đất trở nên màu mỡ, tơi xốp, giúp cây trồng phát triển khỏe mạnh và bảo vệ cây trồng trước sâu bệnh hại. Dưới đây là 5 giá trị quan trọng của vi sinh vật đất. 1. Giữ cho đất thoáng khí và duy trì độ ẩm. Vi sinh vật đất tạo ra các lỗ nhỏ trong đất, giúp không khí, nước dễ dàng lọt vào, cung cấp độ ẩm cần thiết cho cây trồng và giúp đất tránh bị ngập úng. 2. Cung cấp dinh dưỡng tự nhiên cho cây trồng. Vi sinh vật đất giúp chuyển đổi các chất hữu cơ có trong đất thành các chất khoáng và mùn giúp cây trồng dễ hấp thu. Giúp tiết kiệm phân bón. Một số loại vi sinh vật trong đất có khả năng cố định đạm và phân giải phốt pho khó tan thành dạng dễ tan cho cây trồng hấp thu một cách miễn phí. Chính điều này giúp nông dân tiết kiệm được phân bón. 4. Giúp giải độc cho đất. Vi sinh vật đất giúp xử lý các chất thải hữu cơ, các chất hóa học độc hại còn tồn dư trong đất, thúc đẩy quá trình hồi sinh sự sống cho đất và bảo vệ môi trường. 5. Bảo vệ cây trồng trước sâu bệnh hại. Một số vi sinh vật đất có khả năng tạo ra các chất kháng sinh tự nhiên giúp cây chống chọi tốt hơn trước sâu bệnh hại. 5 giá trị trên cho thấy vi sinh vật đất đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc làm cho đất trở nên màu mỡ, giúp cây trồng phát triển khỏe mạnh và bảo vệ cây trồng khỏi bệnh tật. Có những thứ nó còn quý giá hơn cả kim cương, quý giá hơn cả dầu mỏ, quý hơn cả vàng, đang nằm ở trong đất mà nhiều bạn chưa biết. Đó chính là hệ vi sinh trong đất các bạn ạ. Như vậy thì hệ vi sinh là gì mà nó lại đáng quý như vậy? Theo Wikimedia thì hệ vi sinh bao gồm những động vật từ nhỏ đến siêu nhỏ, thậm chí có những dạng tồn tại ở dạng đơn bào các bạn ạ. Và chúng ta có thể quan sát nó một cách dễ dàng thông qua kính hiển vi. Và loài người của chúng ta chỉ thực sự biết đến sự có mặt của hệ vi sinh từ năm 1670 do một nhà khoa học người Hà Lan tên là Anton van Leeuwenhoek quan sát được thông qua kính hiển vi. Và chúng ta có thể tưởng tượng là cái sự bào mòn vô cùng chậm chạp và sự phân hủy của các chất hữu cơ do chính vi sinh vật nó đảm nhận cái trách nhiệm này. Phân hữu cơ là nguồn bổ sung mùn không thể thay thế cho đất. Đây là thành phần quan trọng mà phân khoáng không thể thay thế được. Lượng mùn trong đất trồng cao giúp tăng mạnh khả năng trao đổi, hấp thu và điều tiết dinh dưỡng trong đất và từ đất lên cây. Lý do chất mùn làm được điều đó là vì trong quá trình phân hủy, hữu cơ giải phóng ra các axit nhẹ giúp hòa tan dinh dưỡng khó tan trong đất. Chất mùn còn kết hợp với lân, giúp giữ chúng ở dạng dễ tiêu cho cây. Đồng thời, chúng cũng kết hợp với các chất dinh dưỡng hòa tan khác, giúp hạn chế phân bón bị rửa trôi. Đồng nghĩa với dinh dưỡng khoáng, hay chúng ta thường gọi là phân hóa học bón xuống, sẽ được sử dụng hiệu quả và hợp lý hơn. Chất mùn trong phân hữu cơ đã phân hủy giống như xi măng gắn kết cấu trúc đất lại với nhau. Thậm chí, đất có hàm lượng mùn cao giúp cấu trúc của chúng ổn định, ngay cả trong điều kiện mưa lớn và liên tục. Vì vậy mà giảm được khả năng đất bị xói mòn, nhất là trong mùa mưa lũ này. Bón phân hữu cơ giúp tạo nhiều kẽ hở trong đất, giúp đất giữ nước tốt hơn và giảm sự bốc hơi, từ đó tiết kiệm nước tưới. Vậy câu hỏi được đặt ra là giữ nước tốt như vậy thì khi mưa nhiều sẽ làm hỏng bộ rễ của cây phải không? Câu trả lời là không. Khi lượng nước quá nhiều, chúng sẽ theo các khe hở chảy nhanh xuống mạch nước ngầm. Nhờ vậy mà nước thoát nhanh hơn, giúp rễ mau lấy lại sự thông thoáng. Phân hữu cơ cũng là kho dự trữ thức ăn cho cây, nhờ quá trình phân hủy đem lại một lượng chất dinh dưỡng dễ tiêu giải phóng dần trong đất, và chúng cũng giúp điều chỉnh nhiệt độ, lượng không khí trong đất hiệu quả hơn. Ngoài ra, chất hữu cơ tạo điều kiện cho vi sinh vật bản địa phát triển mạnh mẽ hơn. Đồng thời trong phân hữu cơ còn một yếu tố khác ít ai để ý, đó là các hoạt chất sinh học giúp kích thích và tăng sự đề kháng cho cây. Tuy nhiên, phân hữu cơ cũng có những nhược điểm cố hữu. Hàm lượng dinh dưỡng trong chất hữu cơ thấp và việc cung cấp dinh dưỡng dễ tiêu của chúng thường không kịp thời và khá bấp bênh. Bởi vì muốn có dinh dưỡng dễ tiêu, buộc phải trải qua quá trình phân giải của vi sinh vật, mà điều kiện để chúng hoạt động không phải lúc nào cũng thuận lợi. Hãy like và follow nếu thấy clip hữu ích nhé!